Kính chào quý vị và các bạn đang đến với chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên kênh VTV9 Đài truyền hình Việt Nam. Thưa quý vị, đây là chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Đồng Nai vươn lên thành trung tâm công nghiệp hàng đầu cả nước, thu hút dự án quy mô lớn. Từ làn sóng FDI mới, Việt Nam hướng tới vị thế mắt xích chiến lược trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Vậy, doanh nghiệp Việt cần làm gì để tận dụng lợi thế FDI thế hệ mới và chuỗi cung ứng dịch chuyển mạnh sang Đông Nam Á? Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tổ chức lễ ký kết bản ghi nhớ hợp tác với chính quyền tỉnh Ehime, Nhật Bản. Theo nội dung bản ghi nhớ, mục tiêu chung của hai bên là định hướng phát triển kinh tế thông qua việc xây dựng và tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế bền vững trên cơ sở tuân thủ pháp luật và các điều ước quốc tế mà hai nước đã ký kết. Hai địa phương thống nhất hợp tác trên tinh thần bình đẳng, cùng có lợi, hướng tới thúc đẩy phát triển kinh tế của cả hai bên. Trên cơ sở đó, tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Ehime sẽ đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực thương mại, công nghiệp, đầu tư, công nghệ, trí tuệ nhân tạo, đồng thời tăng cường đào tạo nguồn nhân lực nhằm hỗ trợ phát triển kinh tế địa phương và mở rộng giao lưu văn hóa giữa hai tỉnh. Nghị quyết số 79 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế nhà nước được đánh giá là một trong những quyết sách có tác động sâu rộng tới cấu trúc nền kinh tế cũng như thị trường vốn trong giai đoạn tới. Nghị quyết số 79 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế nhà nước đặt ra lộ trình đến năm 2030, phấn đấu có 50 doanh nghiệp nhà nước vào nhóm 500 doanh nghiệp lớn nhất Đông Nam Á và từ 1 đến 3 doanh nghiệp nhà nước vào nhóm 500 doanh nghiệp lớn nhất trên thế giới. Hiện 3 nhóm ngành được cho là hưởng lợi nhiều nhất từ Nghị quyết 79 như tài chính ngân hàng, bất động sản khu công nghiệp và năng lượng dầu khí. Theo Bộ Nông nghiệp và Môi trường, tính đến nay cả nước có 95% khu công nghiệp, 31,5% cụm công nghiệp đã được đầu tư hệ thống xử lý nước thải tập trung đạt yêu cầu. Trong năm 2025, ngành tài nguyên và môi trường đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ về quản lý rác thải, chất thải công nghiệp và nguy hại, từng bước thực hiện tái chế, tái sử dụng rác thải thay cho chôn lấp, vận hành hệ thống xử lý nước thải tập trung tại các khu sản xuất, cụm công nghiệp. Đặc biệt, ngành đã duy trì 8 tổ giám sát môi trường đối với các cơ sở công suất lớn có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường cao, thực hiện giám sát định kỳ hoặc đột xuất, kết hợp với quan trắc tự động liên tục nhằm bảo đảm tính khách quan và chính xác trong quá trình theo dõi. Về giải pháp và kế hoạch đảm bảo cung cấp điện năm 2026, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh xác định khách hàng lớn, khu công nghiệp là đối tác đồng hành chiến lược nên sẽ đầu tư thêm hạ tầng. Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cho biết để đáp ứng nhu cầu phụ tải đang tăng nhanh tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, sắp tới đơn vị này sẽ tăng vốn đầu tư lên từ 8.000 đến 8.500 tỷ đồng mỗi năm nhằm nâng cao hiệu quả truyền tải và chất lượng điện năng, đồng thời ưu tiên điện cho khu công nghiệp để tạo nền tảng cho sản xuất ổn định, giúp doanh nghiệp yên tâm đóng góp lâu dài cho sự phát triển kinh tế chung của thành phố. Sau sáp nhập, tỉnh Đồng Nai đang phấn đấu và vươn mình mạnh mẽ, kỳ vọng trở thành một trong những trung tâm công nghiệp hàng đầu của đất nước. Sau khi sắp xếp, tỉnh Đồng Nai có lợi thế về quỹ đất rộng, thuận lợi để thành lập các khu công nghiệp mới. Tỉnh đang rà soát, bổ sung mới và điều chỉnh các khu công nghiệp hoạt động theo mô hình truyền thống sang mô hình khu công nghiệp sinh thái, khu công nghiệp chuyên ngành về hàng không vũ trụ, ô tô, các khu công nghiệp công nghệ cao như bán dẫn, trí tuệ nhân tạo, nghiên cứu phát triển các khu công nghiệp chuyên đề cho các quốc gia có số dự án quy mô vốn lớn đầu tư tại tỉnh Đồng Nai như Singapore, Nhật Bản, Hàn Quốc. Thống kê cho thấy, tổng vốn FDI đăng ký vào Việt Nam giai đoạn 2021-2025 đạt hơn 184 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 8,4% so với giai đoạn trước đó. Kết quả này đưa Việt Nam vững vàng trong nhóm 15 nước đang phát triển, thu hút FDI lớn nhất trên thế giới. Sang năm 2026, câu chuyện không chỉ dừng lại ở những con số, khi chuỗi cung ứng đang chuyển từ toàn cầu hóa sang khu vực hóa với chiến lược Trung Quốc cộng 1, mở ra cơ hội lớn cho các doanh nghiệp trong nước nâng cấp mình trong chuỗi cung ứng của tập đoàn đa quốc gia. Tuy nhiên, để nắm bắt cơ hội này, thì các nhà cung cấp phải đối mặt với những yêu cầu khắt khe về tự động hóa và chuyển đổi số.
Sự thay đổi về chất nằm ở chính nội lực của các doanh nghiệp nội địa. Điển hình tại một doanh nghiệp chuyên sản xuất linh kiện cơ khí chính xác cho ngành ô tô, 60% khách hàng của họ hiện là những nhà sản xuất ô tô hàng đầu thế giới, 30% sản lượng được xuất khẩu trực tiếp sang Nhật Bản. Phải mở rộng thêm nhiều thị trường khác để có thể đáp ứng được nhu cầu nhiều thị trường khác nhau. Như vậy là ngày xưa chúng ta chỉ có 1-2 khách hàng, thì bây giờ chúng ta sẽ cần phải mở rộng ra 4-5 thêm 6-7 khách hàng nữa. Có nghĩa là ngày xưa là sẽ theo các tiêu chuẩn của Nhật hoặc Hàn Quốc, thì bây giờ chúng ta cần phải đáp ứng các cái tiêu chuẩn của Mỹ hoặc là châu Âu. Như thế thì nó sẽ là cần phải cải tiến trong nội tại doanh nghiệp để đáp ứng cái nhu cầu của thị trường. Trong mắt các nhà mua hàng và nhà cung cấp quốc tế, lợi thế của Việt Nam đến từ sự dịch chuyển chuỗi cung ứng và khả năng đáp ứng ngày càng cao của ngành công nghiệp hỗ trợ. Sắp tới đây, những ngành công nghiệp nặng về ô tô hay cơ khí của Việt Nam sẽ có cơ hội phát triển hơn, và tôi tin rằng doanh nghiệp Việt Nam sẽ trở thành phần quan trọng trong chuỗi cung ứng của Hàn Quốc. Cơ sở của những nhận định trên được chúng tôi đưa ra dựa trên thực tế hợp tác kinh tế giữa hai nước, cũng như những bước tiến trong ngành công nghiệp hỗ trợ tại Việt Nam gần đây. Theo Bộ Công Thương, số lượng doanh nghiệp Việt Nam đạt tiêu chuẩn nhà cung cấp cấp 1 cho các tập đoàn đa quốc gia đã tăng gần 25% so với giai đoạn 2020. Để nâng cao năng lực tự chủ, doanh nghiệp Việt Nam cần công nghệ chính xác, và muốn có công nghệ đúng thì cần đối tác phù hợp. Đó chính là chìa khóa giúp nâng cao năng lực cạnh tranh. Tôi tin rằng cam kết của Việt Nam trở thành quốc gia không phát thải carbon vào năm 2050 trở thành một điểm khác biệt, thu hút đầu tư trong bối cảnh châu Á. Và nó cũng khiến Việt Nam trở nên độc đáo trong mắt nhà đầu tư. Điều quan trọng là chuỗi cung ứng. Khi có các cụm sản xuất tích hợp, chuỗi cung ứng sẽ tạo điểm khác biệt của Việt Nam so với Malaysia, Indonesia hay Thái Lan. Báo cáo từ Eurocharm mới công bố cho thấy, chỉ số niềm tin kinh doanh BCI của Việt Nam đã chạm mốc 80 điểm, mức cao nhất trong 7 năm qua. Trong đó, gần 50% vốn FDI tập trung vào các dự án ESG và năng lượng tái tạo. Tuy nhiên, để nâng cấp trong chuỗi cung ứng, doanh nghiệp Việt không chỉ cần minh chứng năng lực sản xuất, mà cần phải đáp ứng được các tiêu chuẩn xanh trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Vâng, thưa quý vị, vậy liệu chúng ta có đủ lực để chuyển mình từ mắt xích gia công đơn thuần sang một đối tác chiến lược sâu, để đáp ứng được những rào cản xanh đang dần hiện hữu? Và để có cái nhìn sâu sắc hơn về chiến lược thích ứng của doanh nghiệp Việt trong năm 2026, thì chúng tôi đã kết nối cuộc trao đổi với ông Mohammad Mudassar, đại diện đơn vị tư vấn quốc tế PwC Việt Nam. Vâng, thưa ông đánh giá như thế nào về vai trò của dòng vốn FDI chất lượng cao trong bối cảnh chuỗi cung ứng toàn cầu đang dịch chuyển mạnh sang Đông Nam Á, đặc biệt là các lĩnh vực chiến lược như là bán dẫn, trung tâm dữ liệu hay logistics? FDI thường được hiểu là dòng tiền, nhưng FDI chiến lược thì vượt xa yếu tố tiền bạc. Nó bao gồm phát triển kỹ năng, xây dựng hệ sinh thái và cả chuyển giao tri thức. Ngày càng nhiều nhà đầu tư muốn rót vốn vào những quốc gia có thể mang lại cho họ một hệ sinh thái rộng lớn hơn. Đông Nam Á hiện đang chứng kiến nhiều khoản đầu tư theo hướng này. Riêng Việt Nam cũng đang cố gắng khai thác nhiều hơn từ dòng vốn FDI chất lượng cao, thay vì mô hình truyền thống thiên về vốn. Những gì chúng tôi thấy trong khu vực là trong 3 đến 4 năm tới, sẽ có gần 150 trung tâm dữ liệu mới được xây dựng. Điều đó đồng nghĩa với công suất hiện tại sẽ tăng gấp 5 đến 6 lần. Trung tâm dữ liệu phụ thuộc vào hai yếu tố chính, vị trí và nhu cầu năng lượng. Hai yếu tố này rất quan trọng. Từ góc độ Việt Nam là một trong những quốc gia dẫn đầu về điện mặt trời, điều này giúp Việt Nam có vị thế rất tốt. Vâng ạ, vậy thì thưa ông, Việt Nam nên có những kế hoạch cụ thể như thế nào trong năm 2026 để tận dụng những lợi thế vừa nêu ạ? Từ góc độ quản trị, chính phủ cần khung chính sách dài hạn, vừa bảo vệ lợi ích trong nước, vừa thu hút FDI chất lượng cao, đồng thời phải có những chỉ số đo lường rõ ràng. Ví dụ chiến lược logistics cần KPI cụ thể. Khi gắn chính sách với kết quả cụ thể, doanh nghiệp nội địa sẽ chủ động tìm hỗ trợ, tăng vận động chính sách. Về phía doanh nghiệp, cần đầu tư vào giáo dục, đào tạo chuyên sâu, ví dụ trung tâm dữ liệu, điện toán cao cấp. Đây là lĩnh vực mới, có các chương trình đào tạo chuyên biệt cho bán dẫn, thay vì đào tạo kỹ thuật chung. Vâng ạ, một lần nữa xin được cảm ơn ông vì những chia sẻ rất hữu ích vừa rồi. Thưa quý vị, với lợi thế về dòng vốn FDI thế hệ mới, cùng với đó là sự chuyển dịch mạnh mẽ chuỗi cung ứng sang khu vực Đông Nam Á, thì chắc chắn sắp tới Việt Nam sẽ có rất là nhiều kế hoạch để củng cố vị thế của mình. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới cũng xin được hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.